Tại sao nói tốc độ ánh sáng chính là chiếc xiềng xích tàn khốc mà vũ trụ đặt ra cho mọi nền văn minh? Hãy thử tưởng tượng, bạn sở hữu một con tàu có thể đạt tới vận tốc ánh sáng. Bạn tràn đầy hy vọng khởi hành đến ngôi sao Proxima Centauri, ngôi sao gần hệ mặt trời nhất. Hành trình dài 4,2 năm ánh sáng này, với bạn có lẽ chỉ thoáng qua trong chốc lát. Nhưng khi bạn trở về trái đất, bạn sẽ nhận ra rằng nơi đây đã trôi qua hơn 8 năm. Điều đáng sợ hơn là dù bạn có bay với tốc độ ánh sáng, thì hơn 97% không gian trong vũ trụ vẫn là những vùng bạn vĩnh viễn không thể chạm tới. Tốc độ ánh sáng, thứ chúng ta dựa vào để liên lạc xuyên sao và nuôi dưỡng giấc mơ viễn du, thực chất lại là một nhà tù tinh vi và vĩ đại. Nó giam cầm mọi nền văn minh, kể cả chúng ta, vĩnh viễn cô lập trên những hòn đảo đơn độc của chính mình. Muốn hiểu rõ bản chất của nhà tù ánh sáng này, chúng ta phải một lần nữa nhìn lại ý nghĩa thật sự của khái niệm tốc độ. Lịch sử của nhân loại thực chất là lịch sử vượt qua giới hạn của tốc độ. Từ xe ngựa đến ô tô, từ máy bay đến tên lửa, mỗi bước tiến về tốc độ đều giúp con người mở rộng nhận thức và quyền kiểm soát thế giới xung quanh. Chính những kinh nghiệm ấy khiến chúng ta sinh ra một ảo giác rằng khoảng cách trong vũ trụ cũng có thể được giải quyết chỉ bằng cách đạt tới tốc độ cao hơn. Trong các tác phẩm khoa học viễn tưởng, du hành siêu ánh sáng, động cơ cong không gian hay cổng sao dường như đã trở thành điều hiển nhiên, tựa như việc di cư giữa các vì sao chỉ còn là vấn đề thời gian. Nhưng thực tế lại vô cùng tàn nhẫn. Khi chúng ta rời khỏi chiếc nôi trái đất và chuẩn bị tiến ra đại dương sao, chúng ta đã va phải một bức tường vô hình. Đó chính là giới hạn của tốc độ ánh sáng. Đây là quy luật cơ bản của vũ trụ, là ranh giới tuyệt đối mà cấu trúc không gian và thời gian đã định sẵn cho chúng ta. Hãy tự hỏi, tốc độ ánh sáng thực ra nhanh đến mức nào? Đúng vậy, bạn đã đoán đúng. Tốc độ ánh sáng xấp xỉ 300.000 km mỗi giây, đó là vận tốc lan truyền của sóng ánh sáng trong chân không. Con số này không hề được đặt ra một cách ngẫu nhiên, nó chính là tốc độ tối đa mà mối quan hệ nhân quả có thể được truyền đi trong vũ trụ này. Nói đơn giản hơn, đó là tốc độ lớn nhất mà một sự kiện có thể tác động đến một sự kiện khác. Hãy tưởng tượng bạn thắp sáng một ngọn nến. Tia sáng ấy lan tỏa ra bên ngoài với tốc độ ánh sáng. Chỉ những nơi mà ánh sáng ấy chạm tới mới có thể bị nó ảnh hưởng. Phạm vi ảnh hưởng ấy giống như một bong bóng không ngừng mở rộng. Các nhà vật lý gọi nó là hình nón ánh sáng. Mỗi người trong chúng ta đều đang sống trong hình nón ánh sáng của riêng mình. Chúng ta chỉ có thể tác động đến những gì nằm trong phạm vi đó và cũng chỉ có thể bị ảnh hưởng bởi những sự kiện nằm bên trong nó. Tốc độ ánh sáng chính là ranh giới của hình nón ấy. Nó xác định phạm vi tồn tại và khả năng tác động của chúng ta. Khái niệm này đến từ thuyết tương đối hẹp của Einstein. Đó không chỉ là một lý thuyết mà là một sự thật khách quan đã được vô số thí nghiệm kiểm chứng. Vì sao nói rằng số phận nằm trong hình nón ánh sáng? Đây chính là lý do. Khi ta hiểu được ý nghĩa của tốc độ ánh sáng như một giới hạn nhân quả, rồi nhìn lại vũ trụ này, ta sẽ nhận ra một sự thật sâu sắc về cách chúng ta nhận thức vũ trụ. Cảnh tượng mà ta nhìn thấy khi ngước nhìn bầu trời sao không phải là hình ảnh của vũ trụ ở hiện tại, mà là một kho lưu trữ lịch sử khổng lồ của ánh sáng. Chẳng hạn, mặt trời mà ta đang nhìn thấy thực ra là hình ảnh của mặt trời cách đây 8 phút. Thiên hà tiên nữ mà ta quan sát được cũng chính là hình ảnh của nó cách đây 2,5 triệu năm. Điều này có nghĩa là chúng ta không bao giờ biết được trạng thái thật sự của vũ trụ ở thời khắc hiện tại. Những gì ta thấy chỉ là quá khứ của nó mà thôi. Chính giới hạn thông tin này khiến chúng ta mãi sống trong cái bóng của quá khứ và không bao giờ có thể chạm tới hiện tại thật sự. Khi xem xét việc du hành giữa các vì sao, chúng ta lại gặp một nghịch lý sâu hơn nữa do thuyết tương đối mang đến, đó là sự co giãn của thời gian. Theo thuyết tương đối hẹp, khi vận tốc của con tàu càng tiến gần tốc độ ánh sáng, thời gian bên trong tàu sẽ trôi chậm hơn so với thế giới bên ngoài. Hiện tượng này được gọi là giãn nở thời gian. Dải ngân hà của chúng ta có đường kính khoảng 100.000 năm ánh sáng. Giả sử một con tàu ánh sáng bay từ đầu này sang đầu kia của thiên hà, với hành khách trên tàu, chuyến đi ấy có thể chỉ mất một khoảnh khắc. Nhưng nếu rời khỏi hệ quy chiếu của con tàu và nhìn từ góc độ của nền văn minh trái đất, thì từ lúc xuất phát đến khi đến rìa bên kia của dải ngân hà, toàn bộ quá trình ấy vẫn sẽ mất trọn vẹn 100.000 năm theo thời gian của thiên hà. 100.000 năm còn dài hơn cả toàn bộ lịch sử văn minh nhân loại. Điều đó đồng nghĩa với việc, ngay khi con tàu rời đi, nó đã vĩnh viễn nói lời tạm biệt với nền văn minh hiện tại. Tại đây, sự tàn khốc của giới hạn ánh sáng đạt đến đỉnh điểm. Nó không chỉ ngăn cản chúng ta bằng những con số khổng lồ về khoảng cách, mà còn xé toang sợi dây thời gian kết nối giữa người du hành và nền văn minh mẹ. Nó khiến chuyến du hành liên sao với tốc độ cực hạn, có thể khả thi trong cảm nhận chủ quan của cá nhân, nhưng lại trở nên vô nghĩa trên thước đo khách quan của toàn bộ nền văn minh. Có lẽ, bạn có thể trở thành một người nhảy xuyên thời gian để đến được nơi xa xôi, nhưng bạn sẽ không bao giờ có thể kết nối khoảnh khắc hiện tại của mình với hiện tại của nền văn minh. Một khi khởi hành, bạn đã định sẵn sẽ trở thành một hòn đảo thông tin đơn độc, trôi dạt giữa không gian và thời gian. Những gì bạn đại diện mãi mãi chỉ là hình ảnh của một thời đại đã qua, thời đại mà bạn rời đi.
Điều khiến con người càng thêm bất lực chính là giới hạn tối hậu do sự giãn nở của vũ trụ mang lại. Năm 1929, nhà thiên văn học Edwin Hubble phát hiện rằng các thiên hà xa xôi đang đồng loạt rời xa chúng ta. Và càng ở xa, tốc độ rời xa ấy càng lớn. Phát hiện này đã được kiểm chứng suốt gần một thế kỷ. Chúng ta nay đã biết rằng vũ trụ không chỉ đang giãn nở mà còn đang giãn nở với tốc độ ngày càng tăng. Do bản thân không gian và thời gian đang bị kéo giãn nên những thiên hà đủ xa sẽ rời khỏi chúng ta với tốc độ vượt quá cả vận tốc ánh sáng. Điều đó có nghĩa là ánh sáng phát ra từ chúng sẽ vĩnh viễn không bao giờ đến được trái đất. Theo các dữ liệu quan sát mới nhất, ngoài rìa vũ trụ khả kiến còn tồn tại những khu vực rộng lớn hơn nhiều. Và chính vì sự giãn nở này, những vùng ấy đã vĩnh viễn rời khỏi phạm vi liên hệ nhân quả của chúng ta. Tốc độ ánh sáng vốn là tốc độ nhanh nhất trong vũ trụ cũng không thể đuổi kịp bước chân giãn nở của vũ trụ. Giấc mơ chinh phục và khám phá vũ trụ của chúng ta vì thế bị vạch nên một giới hạn tuyệt đối. Đối mặt với rào cản vật lý này, các nhà khoa học vẫn chưa từng ngừng suy nghĩ. Họ đã đưa ra một số giả thuyết về những cách có thể lách qua giới hạn của ánh sáng, chẳng hạn như lỗ sâu và động cơ cong không gian và thời gian. Khái niệm về lỗ sâu hình dung rằng trong cấu trúc không gian và thời gian có thể tồn tại một đường hầm nối hai điểm xa xôi, nhờ đó rút ngắn khoảng cách phải di chuyển thực tế. Động cơ cong không gian và thời gian thì giả định rằng ta có thể nén không gian phía trước con tàu, đồng thời giãn nở không gian phía sau để con tàu được đẩy đi bên trong một bong bóng không gian và thời gian. Những ý tưởng này nghe có vẻ tuyệt diệu, nhưng chúng đều đối mặt với những thách thức lý thuyết khổng lồ. Để duy trì một lỗ sâu có thể đi qua, cần một dạng vật chất mang năng lượng âm. Nhưng việc loại vật chất ấy có thật sự tồn tại hay không vẫn là một ẩn số chưa có lời giải. Còn năng lượng cần thiết để vận hành một động cơ cong không gian và thời gian lại vượt xa mọi khả năng tưởng tượng của con người. Thế nhưng nếu đổi góc nhìn, chúng ta sẽ nhận ra rằng có lẽ giới hạn ánh sáng này không hoàn toàn là một điều tồi tệ, bởi vì nó có thể đóng vai trò như một bộ lọc văn minh trong vũ trụ. Nếu du hành siêu ánh sáng là khả thi, thì một nền văn minh siêu phát triển có thể chinh phục toàn bộ thiên hà chỉ trong thời gian ngắn. Xét đến tuổi của vũ trụ khoảng 13,8 tỷ năm, nếu việc khai phá liên sao thực sự khả thi, thì giải ngân hà của chúng ta hẳn đã tràn ngập dấu tích của vô số nền văn minh ngoài trái đất. Những cuộc chiến giữa các vì sao có lẽ đã xảy ra liên miên. Thế nhưng, điều chúng ta chứng kiến lại là một vũ trụ tĩnh lặng đến rợn ngợp. Có lẽ chính giới hạn của tốc độ ánh sáng đã đảm bảo rằng các nền văn minh luôn duy trì khoảng cách an toàn với nhau, ngăn chặn khả năng vũ trụ bị một nền văn minh duy nhất đồng hóa quá nhanh. Từ góc nhìn này, giới hạn của tốc độ ánh sáng có lẽ chính là cơ chế giúp vũ trụ duy trì sự đa dạng và cân bằng của muôn loài. Động cơ cong không gian thật sự có thể đạt được tốc độ siêu ánh sáng sao? Vì sao nó lại không vi phạm giới hạn tốc độ ánh sáng trong thuyết tương đối? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những tiến triển mới nhất về công nghệ này và xem nó đang phải đối mặt với những thách thức nào. Thực tế, động cơ cong không gian không khiến phi thuyền bay nhanh hơn ánh sáng, mà đạt được tốc độ siêu ánh sáng biểu kiến bằng cách bẻ cong chính không gian. Ý tưởng này bắt nguồn từ lý thuyết điều khiển không gian và thời gian. Theo lý thuyết đó, nếu bản thân không gian có thể bị uốn cong, thì việc đạt được tốc độ siêu ánh sáng mà không vi phạm các định luật vật lý là điều khả thi. Khái niệm này lần đầu tiên được nhà vật lý Miguel Alcubierre đề xuất vào năm 1994. Theo mô hình động cơ Alcubierre, bản thân phi thuyền không di chuyển với tốc độ siêu ánh sáng mà là bẻ cong không gian và thời gian xung quanh nó. Phi thuyền sẽ được bao bọc trong một bong bóng cong không gian. Phần không gian phía trước bị nén lại, phần phía sau thì giãn ra. Như vậy sẽ khiến không gian bị biến dạng và phi thuyền di chuyển theo hướng của vùng không gian bị bẻ cong. Về mặt lý thuyết, nó thậm chí có thể đạt tốc độ gấp nhiều lần ánh sáng. Điều này giống như một người đang lướt sóng trên biển. Người đó đứng yên so với tấm ván lướt nhưng lại di chuyển cùng với làn sóng qua đại dương. Về bản chất, phi thuyền không vượt quá tốc độ ánh sáng mà chỉ đơn giản di chuyển cùng không gian xung quanh nó. Do đó, việc đạt được siêu ánh sáng theo cách này không hề vi phạm giới hạn tốc độ trong thuyết tương đối. Tuy nhiên, để tạo ra được bong bóng cong không gian này, cần một loại vật chất đặc biệt có năng lượng âm và áp suất âm. Đây là loại vật chất có khả năng bẻ cong không gian và thời gian. Thế nhưng, trong tự nhiên chưa từng phát hiện loại vật chất này tồn tại với số lượng đáng kể và cũng chưa thể chế tạo được trong phòng thí nghiệm. Đây chính là vấn đề mấu chốt hiện nay. Nghiên cứu của NASA về động cơ cong không gian bắt đầu từ năm 2010. Khi đó, tiến sĩ Harold White và nhóm của ông tại Trung tâm Vũ trụ Johnson bắt đầu nghiên cứu các nguyên lý lý thuyết đằng sau mô hình Alcubierre. Mục tiêu của họ không phải là chế tạo một động cơ hoạt động thực tế, mà là kiểm chứng tính khả thi của nền tảng vật lý cơ bản. Đến năm 2021, họ đã đạt được bước tiến quan trọng nhờ một kỹ thuật có tên là đường thế giới số hóa. Kỹ thuật này cho phép họ mô phỏng chi tiết hơn hình dạng hình học của không gian và thời gian. Bằng phương pháp này, nhóm của tiến sĩ White đã chứng minh rằng
một cấu trúc đặc biệt gọi là buồng Casimir có thể về mặt lý thuyết mô phỏng các điều kiện cần thiết để hình thành bong bóng cong không gian. Mặc dù đây chưa phải là một bong bóng cong không gian thực sự, nhưng nó đã mang lại cho các nhà nghiên cứu một lộ trình thực tế để kiểm nghiệm ý tưởng này. Hiệu ứng Casimir là một hiện tượng lượng tử xảy ra khi hai tấm kim loại song song đặt rất gần nhau trong môi trường chân không và giữa chúng xuất hiện một lực do dao động năng lượng của không gian tạo ra. Ở cấp độ nano, các nghiên cứu về hiệu ứng tinh vi này cho thấy nó có tiềm năng mô phỏng điều kiện năng lượng cần thiết để tạo ra bong bóng cong không gian. Nghiên cứu của NASA trong lĩnh vực này đã cung cấp nền tảng thực nghiệm quan trọng, chứng minh rằng những cấu trúc này có thể được dùng để kiểm nghiệm và hoàn thiện mô hình lý thuyết đằng sau ý tưởng động cơ cong không gian. Ngoài việc mô phỏng hình học của không gian và thời gian, NASA còn tiến hành nghiên cứu bằng cách sử dụng giao thoa kế, một thiết bị cực kỳ nhạy được dùng để phát hiện những biến dạng trong cấu trúc không gian và thời gian. Một trong số đó là giao thoa kế Wide-Juday Warfield Interferometer được phát triển vào năm 2010. Thiết bị này được thiết kế để phát hiện bất kỳ biến đổi hoặc méo mó nào của không gian và thời gian xung quanh các thiết bị đang dẫn điện. Mặc dù nó chưa phát hiện được trường cong không gian, nhưng thí nghiệm đã giúp xác lập bản đồ nhiễu nền, mang lại dữ liệu quý giá giúp các nhà khoa học cải tiến những thí nghiệm trong tương lai. Những nỗ lực này là một phần trong mục tiêu lớn hơn của NASA, hoàn thiện các công cụ và kỹ thuật cần thiết để đo đạc độ cong của không gian và thời gian, đặt nền tảng cho các thí nghiệm trong tương lai. Một ngày nào đó, có thể kiểm nghiệm xem công nghệ động cơ cong không gian có thật sự khả thi hay không. Dù đã đạt được một số tiến triển, nhưng việc chế tạo một động cơ cong không gian có thể hoạt động vẫn là thách thức cực lớn. Vấn đề quan trọng nhất nằm ở nhu cầu năng lượng. Theo các mô hình lý thuyết, việc tạo ra một bong bóng cong không gian đòi hỏi lượng năng lượng âm khổng lồ mà trình độ vật lý hiện tại của chúng ta vẫn chưa thể cung cấp. Hơn nữa, ngay cả khi con người có thể tạo ra vật chất mang năng lượng âm thì vẫn tồn tại một rào cản mang tính căn bản khác. Mật độ năng lượng cần để hình thành và duy trì bong bóng cong không gian là vô cùng lớn, khiến cho với công nghệ hiện nay, việc chế tạo một động cơ cong không gian có thể vận hành được dường như là điều bất khả thi. Hiện nay, nhiều nhà khoa học đang tìm kiếm các phương pháp thay thế để điều khiển không gian và thời gian mà không vi phạm những định luật vật lý đã biết. Mặc dù những phương pháp này chưa chắc giúp đạt được tốc độ siêu ánh sáng, nhưng chúng có thể được ứng dụng thực tế trong lĩnh vực thám hiểm không gian hiện nay, như tăng hiệu suất bay của tàu vũ trụ và duy trì quỹ đạo ổn định, thậm chí là phục vụ cho các nhiệm vụ thám hiểm không gian sâu. Và khi công nghệ phát triển, có lẽ trong một tương lai xa xôi, con người thật sự có thể làm chủ công nghệ động cơ cong không gian, vượt qua giới hạn của tốc độ ánh sáng và tiến vào đại dương sao rộng lớn vô tận, khám phá thêm nhiều bí ẩn của vũ trụ. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nozick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.